Tiếp tục những diễn biến nảy lửa trên chiến trường Đông Âu, theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, trung tâm đầu não của Nga thay loạt lãnh đạo mới, lý do là gì? Trong khi đó, lãnh đạo Wagner, Prigozhin cảnh báo nhóm lính đánh thuê này có thể sẽ phải ngừng tồn tại. Ở Belarus, quốc gia láng giềng Ukraine, Tổng thống Lukashenko nói sẽ không ai tấn công nước này, kể cả Kiev. Iran tố Mỹ và phương Tây đang biến xung đột Ukraine thành cuộc chiến tiêu hao. Các tin tức chính yếu khác, Nga nói thỏa thuận hạt nhân của Mỹ, Hàn đe dọa an ninh khu vực. Ấn Độ, Nga cam kết tăng cường quan hệ đối tác quốc phòng. Tổng thống Brazil chính thức công nhận các vùng lãnh thổ bản địa. Hình ảnh các phi hành gia Mỹ và UAE làm việc bên ngoài trạm vũ trụ. Tên của huyền thoại bóng đá Pele được thêm vào từ điển. Tất cả sẽ có trong chương trình Thế giới hôm nay, ngày 29 tháng 4. Theo phân tích của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở ở Washington, trung tâm đầu não của Bộ Quốc phòng Nga có thể đang chạy đua trong việc đưa ra các nhà lãnh đạo mới do lo ngại về cuộc phản công của Ukraine. Theo các blogger quân sự, cuộc kiểm tra khả năng sẵn sàng cho chiến đấu của hạm đội phía Bắc đã cho thấy được quân đội Nga ở tiền tuyến không nhận được vũ khí cần thiết. Trước đó đầu tuần, lãnh đạo Wagner cũng tuyên bố lực lượng đang thiếu đạn dược. Các blogger quân sự nổi tiếng nói rằng, sau vụ việc này, ban lãnh đạo mới đã được bổ nhiệm tại 3 cơ quan chỉ huy, bao gồm lực lượng vệ binh quốc gia, Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng và Tổng cục Nhân sự của Bộ Quốc phòng. Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết, Bộ Tổng tham mưu Nga có thể đang chạy đua để ban hành những thay đổi vì lo ngại về cuộc phản công của Ukraine. Tổ chức này nói thêm, tuy nhiên, các động thái này không có khả năng thay đổi cách mà lực lượng Nga phản ứng với cuộc phản công của Ukraine, cụ thể là việc đưa ra hành động sao cho kịp thời. ISW nói thêm rằng, một trong những quan chức tham gia kiểm tra khả năng chiến đấu là Đại tá Mikhail Teplinsky, người có liên hệ với Wagner, cho thấy những thay đổi này là để góp phần hỗ trợ hậu cần cho Wagner. Trong khi đó, lãnh đạo công ty quân sự tư nhân Wagner, ông Yevgeny Prigozhin vào cùng ngày cho biết lực lượng Wagner có thể sẽ phải ngừng tồn tại. Tuyên bố này của ông Prigozhin đã làm nảy sinh nhiều nghi hoặc. Ông Prigozhin đã nhiều lần phàn nàn về cách mà chính quyền Moscow tiến hành cuộc chiến ở Ukraine và thường cho rằng lực lượng vũ trang chính quy đã không cung cấp đủ đạn dược cho Wagner. Ông cho biết, chúng ta cần phải tập trung vào nhu cầu đạn pháo ở mặt trận. Wagner hiện nay đang phải đối mặt với việc ngừng hoạt động do thiếu nguồn cung. Ông Prigozhin thường được biết tới là người hay nói những câu nói đùa châm biếm. Trước đó, vào hôm 27 tháng 4, ông Prigozhin đã nói rằng lực lượng Wagner sẽ ngừng bắn phá Bakhmut để lực lượng Ukraine có thể cho các nhà báo Mỹ thấy cảnh tượng của thành phố hiện tại. Ông Prigozhin cho biết trong tuần này rằng quân đội của ông đang chịu thương vong nặng nề do thiếu sự hỗ trợ từ Moscow. Tuần trước, ông cũng bày tỏ lo ngại về cuộc phản công của quân đội Ukraine tại Bakhmut. Wagner trước đây đã cử binh lính tham chiến ở Syria và trong các cuộc xung đột trên khắp châu Phi. Vào tháng 1, Mỹ chính thức chỉ định Wagner là một tổ chức tội phạm xuyên quốc gia, đóng băng tài sản ở Mỹ vì đã giúp đỡ quân đội Nga trong cuộc chiến Ukraine. Lực lượng Ukraine mới đây cho biết, quá trình chuẩn bị cho cuộc phản công quy mô lớn nhằm giành lại các vùng lãnh thổ hiện đang sắp hoàn thành. Tuyên bố này được đưa ra sau khi Moscow tiến hành cuộc tấn công tên lửa lớn nhất trong nhiều tuần qua, khiến ít nhất 25 người thiệt mạng. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Oleksiy Reznikov hôm 28 tháng 4 nói rằng vũ khí nhận được từ phương Tây sẽ hỗ trợ cho nắm đấm sắt của Ukraine trong việc chọc thủng phòng tuyến của Nga khi Kiev tìm cách giành lại gần 1/5 lãnh thổ mà Moscow đang kiểm soát. Trong một cuộc họp báo trực tuyến, ông Reznikov nói, quân đội Ukraine đã sẵn sàng ở mức độ cao cho cuộc phản công. Moscow đã phóng một loạt tên lửa
từ đêm 27 tháng 4 đến sáng 28 tháng 4 nhắm vào một số thành phố, bao gồm cả Kiev, nơi mà Nga đã không tấn công trong khoảng 50 ngày qua. Các cuộc tấn công bằng tên lửa đã trở thành chuyện xảy ra hàng tuần trong suốt mùa đông năm ngoái, nhưng đã giảm dần trong mùa xuân. Quân đội Ukraine cho biết họ đã bắn hạ 21 trong số 23 tên lửa hành trình do Nga bắn. Moscow nói rằng Nga không cố ý nhắm mục tiêu vào thường dân. Kiev cho biết việc Nga tấn công các thành phố xa tiền tuyến không còn mục đích gì khác ngoài việc đe dọa và làm hại dân thường. Nga sau đó khẳng định rằng các cuộc tấn công nhằm vào các địa điểm có quân sự bị của Ukraine cũng như ngăn họ tiếp cận tiền tuyến. Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov hôm 28 tháng 4 cho biết các siêu pháo tự hành Caesar mà Đan Mạch cung cấp đang được quân đội nước này sử dụng. Hãng tin Suspirny dẫn lời của Bộ trưởng Reznikov nói trong một cuộc họp báo rằng hiện nay, những khẩu pháo Caesar do Đan Mạch chuyển giao đã đến Ukraine. Chúng đều trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Vị quan chức không nêu cụ thể bao nhiêu khẩu pháo được bàn giao. Đan Mạch đã cam kết cung cấp 19 hệ thống pháo tự hành Caesar 155mm do Pháp sản xuất cho Ukraine vào tháng 1. Nước này cũng hứa gửi đến chiến trường Đông Âu 100 xe tăng Leopard 1 với 80 chiếc dự kiến được chuyển giao vào cuối năm nay. Đan Mạch còn hợp tác với Hà Lan để viện trợ cho Ukraine 14 xe tăng Leopard 2. Pháp đã quyết định viện trợ một lượng lớn siêu pháo tự hành Caesar tân tiến nhất trong biên chế quân đội cho Ukraine trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột. Khí tài tối tân này đã giúp Ukraine cân bằng ưu thế hỏa lực với lực lượng Nga sau khi chúng được đưa vào sử dụng trên chiến trường. Pháo tự hành Caesar sử dụng lựu pháo cỡ nòng 155mm có khả năng khai hỏa với tốc độ 6 đến 8 phát trên 1 phút. Tầm bắn tối đa của siêu pháo này đạt 55 km. Ông Mahir Zenalov, biên tập viên của tờ The Defense Post, nói với Newsweek rằng những khẩu pháo Caesar là chìa khóa giúp Ukraine làm chậm bước tiến của Nga trên chiến trường trong năm qua. Với khí tài này, Ukraine có thể tấn công các cơ sở hậu cần và quân sự của Nga nằm sâu bên trong tiền tuyến. Trong khi đó, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol mới đây cho biết cần phải ngăn chặn Nga thành công trong xung đột ở Ukraine hiện nay và Seoul hiện đang xem xét các lựa chọn trong việc viện trợ vũ khí sát thương cho Kiev. Phát biểu tại trường Kennedy, cơ sở trực thuộc của Đại học Harvard trong chuyến thăm cấp nhà nước để kỷ niệm 70 năm Liên minh Mỹ-Hàn, ông Yoon cho biết chiến dịch của Nga đã vi phạm luật pháp quốc tế và quyền của người Ukraine. Ông nói, chúng ta nên chứng minh rằng những nỗ lực này sẽ không bao giờ đạt được thành công để ngăn chặn những kế hoạch tương tự có thể xảy ra trong tương lai. Khi được hỏi về khả năng Hàn Quốc cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine, ông Yoon trả lời, chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ tình hình đang diễn ra trên chiến trường ở Ukraine và sẽ thực hiện các biện pháp thích hợp để hành động theo tiêu chuẩn và luật pháp quốc tế. Ngay bây giờ, chúng tôi đang quan sát tình hình và đang xem xét các lựa chọn khác nhau. Vào tuần này, ông Yoon đã gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng và Mỹ cũng cam kết cung cấp cho Hàn Quốc cái nhìn sâu sắc về kế hoạch hạt nhân của họ đối với bất kỳ cuộc xung đột nào với Triều Tiên, trong bối cảnh lo ngại về kho tên lửa của Bình Nhưỡng. Hai bên cũng đã thảo luận về tình hình ở Ukraine. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters vào tuần trước, ông Yoon nói, ngoài viện trợ nhân đạo và kinh tế, Seoul có thể mở rộng hỗ trợ cho Ukraine nếu nước này bị tấn công dân sự quy mô lớn. Điều này cũng báo hiệu sự thay đổi lập trường của ông trong việc viện trợ vũ khí cho Ukraine. Trả lời một câu hỏi khác, ông Yoon bác bỏ quan điểm rằng tuyên bố Washington mà ông đồng ý với ông Biden chứng minh Mỹ, Hàn chấp nhận Triều Tiên là một quốc gia có vũ khí hạt nhân. Ông Yoon cho biết, tuyên bố Washington yêu cầu Seoul tiếp tục tôn trọng hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân và không sở hữu vũ khí hạt nhân của riêng mình. Ông cho biết, có nhiều ý kiến cho rằng Seoul nên sở hữu vũ khí hạt nhân, nhưng đây là một phương trình phức tạp liên quan đến chính trị và kinh tế. Những diễn biến đáng chú ý khác liên quan đến xung đột Đông Âu. Theo cơ quan truyền thông của Belarus, Nasa Nuva, trong cuộc họp với cư dân của tỉnh Homel, tỉnh gần biên giới Ukraine mới đây, Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko đã nói rằng sẽ không ai tấn công Belarus, kể cả Ukraine.
Ông Lukashenko nói rằng các tỉnh Homel và Brest hiện đang là các tỉnh tiền tuyến, cả hai đều nằm gần biên giới Ukraine. Ông Lukashenko nói trong cuộc họp rằng, tôi biết rằng chúng ta không nên tham gia vào cuộc giao tranh quy mô lớn này. Chúng ta đang học hỏi từ kinh nghiệm này và đang tìm cách làm cho quân đội của mình mạnh hơn. Vì thế, mọi người không nên lo lắng. Tôi không hề muốn có chiến tranh và cũng không muốn gửi mọi người ra mặt trận. Ông nói thêm, sẽ không ai tấn công chúng ta, bao gồm cả Ukraine và phương Tây. Có lẽ họ không có kế hoạch này, nhưng chúng ta phải chuẩn bị cho mọi thứ. Tổng thống Lukashenko là đồng minh thân cận với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Vào mùa hè năm 2022, ông Lukashenko nói rằng quân đội Belarus có thể phải chiến đấu vì miền Tây Ukraine để ngăn chặn phương Tây. Bộ trưởng Quốc phòng Iran, ông Mohammad Reza Ashtiani mới đây đã nói rằng Mỹ là một nước phương Tây đang biến xung đột ở Ukraine thành cuộc chiến tiêu hao bằng cách tiếp tục gửi vũ khí đến Kiev. Ông Ashtiani đã đưa ra nhận xét này trong cuộc gặp với người đồng cấp Belarus Viktor Krenin tại New Delhi, Ấn Độ vào hôm 27 tháng 4 vừa qua. Trong cuộc họp, cả hai cũng nhấn mạnh sự cần thiết trong việc mở rộng và duy trì quan hệ song phương. Bộ trưởng Quốc phòng Iran nhấn mạnh rằng Iran ủng hộ các biện pháp ngoại giao để mang lại hòa bình cho cuộc chiến ở Ukraine. Ông lưu ý rằng các cách tiếp cận đơn phương và can thiệp của Mỹ cũng như một số nước phương Tây đã khiến xung đột gia tăng và gây bất ổn ở các khu vực khác nhau trên thế giới. Ông Ashtiani nói rằng do Iran và Belarus đều đang chịu các lệnh trừng phạt do Mỹ và các đồng minh áp đặt, nên cả hai cần nỗ lực để mở rộng quan hệ và hợp tác song phương. Về phần mình, Bộ trưởng Belarus đánh giá cao sự hợp tác giữa Belarus và Iran trong hơn 3 thập kỷ qua. Ông nhấn mạnh rằng cả Belarus và Iran đều theo đuổi chủ nghĩa đa phương và tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của tất cả các quốc gia, đồng thời lưu ý rằng chính sách trừng phạt đối với cả hai quốc gia đã thất bại. Hôm 28 tháng 4, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã lên tiếng kêu gọi dỡ bỏ các hạn chế xuất khẩu đối với lương thực của nước này trong cuộc trao đổi với Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel. Trong bài phát biểu qua video, ông Zelensky nói, tôi muốn nhấn mạnh rằng các hạn chế có tính hủy hoại này không chỉ vi phạm thỏa thuận hợp tác hiện có giữa Ukraine và Liên minh châu Âu, gây chia rẽ châu Âu mà còn mang lại lợi ích cho Điện Kremlin. Tôi hy vọng trong ngôi nhà chung châu Âu của chúng ta, không một quyết định sai lầm của bất kỳ ai có thể ảnh hưởng đến lợi ích chung. Trước đó cùng ngày, Ba Lan, Slovakia, Hungary, Romania và Bulgaria đã đạt được thỏa thuận với Ủy ban châu Âu về việc nối lại quá trình vận chuyển ngũ cốc của Ukraine qua những nước này sau gần 2 tuần đàm phán căng thẳng. Theo Cao ủy Thương mại châu Âu, ông Valdis Dombrovskis, 5 quốc gia sẽ nhận được gói hỗ trợ 100 triệu euro từ các quỹ của EU để hỗ trợ nông dân trong nước. Trước đó, Ba Lan, Hungary, Slovakia và Bulgaria đã đệ đơn cấm nhập khẩu nông sản Ukraine sau khi những mặt hàng này tràn ngập thị trường trong nước, gây khó khăn cho nông dân và các nhà sản xuất địa phương. Nông dân các nước đã tổ chức nhiều cuộc biểu tình để phản đối các sản phẩm giá rẻ từ Ukraine. Chuyển qua các tin tức nổi bật khác trên thế giới, Bộ Ngoại giao Nga hôm 28 tháng 4 đã lên tiếng chỉ trích thỏa thuận hạt nhân giữa Mỹ và Hàn Quốc, nói rằng thỏa thuận này sẽ gây bất ổn cho khu vực và thế giới, đồng thời cảnh báo cuộc đua vũ trang có thể xảy ra. Vào tuần này, Mỹ đã cam kết rằng sẽ làm cho Hàn Quốc hiểu rõ hơn về kế hoạch hạt nhân của nước này. Trong khi đó, Seoul khẳng định sẽ không tự phát triển vũ khí hạt nhân. Nga đã nhiều lần chỉ trích sự hiện diện quân sự ngày càng tăng của Mỹ trên khắp châu Á. Bộ Ngoại giao Nga cho biết, diễn biến này về bản chất rõ ràng là gây bất ổn và sẽ gây ra những hậu quả tiêu cực nghiêm trọng đối với an ninh khu vực, ảnh hưởng đến sự ổn định toàn cầu. Moscow cho biết nỗ lực giành ưu thế quân sự của Mỹ và NATO sẽ không mang lại gì ngoài căng thẳng leo thang và có thể làm bùng nổ cuộc chạy đua vũ trang. Tại một cuộc họp báo chung với Tổng thống Mỹ Joe Biden trong tuần này, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol cho biết thỏa thuận này nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của Hàn Quốc trước chương trình vũ khí hạt nhân đang phát triển nhanh chóng của Triều Tiên.
Tại cuộc hội đàm bên lề cuộc họp giữa các bộ trưởng quốc phòng thuộc Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO ở New Delhi diễn ra vào cùng ngày, Ấn Độ và Nga đã đồng ý tăng cường quan hệ đối tác quốc phòng trong bối cảnh New Delhi lo ngại rằng cuộc chiến ở Ukraine đang làm tổn hại đến nguồn cung cấp quân sự của Nga dành cho Ấn Độ. Chính phủ Ấn Độ cho biết, cả hai bên đã công nhận quan hệ giữa Ấn Độ và Nga là mối quan hệ đặc biệt, lâu dài và đã trải qua thử thách của thời gian. Họ bày tỏ niềm hài lòng về sự tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau giữa hai nước, đặc biệt là trong lĩnh vực quốc phòng và cam kết tăng cường quan hệ đối tác. Ấn Độ là quốc gia nhập khẩu vũ khí lớn nhất thế giới. Nước này phụ thuộc gần một nửa nguồn cung cấp quân sự từ Nga và đã mua máy bay chiến đấu, xe tăng, tàu ngầm hạt nhân và tàu sân bay trong nhiều thập kỷ. Tuy nhiên, cuộc chiến ở Ukraine đã làm cạn kiệt nguồn cung cấp phụ tùng thay thế quan trọng của Nga để Ấn Độ có thể duy trì các đội xe tăng và máy bay chiến đấu của mình, đồng thời làm trì hoãn việc chuyển giao hệ thống phòng không của Nga. Một số nhà lãnh đạo phương Tây đã chỉ trích việc Ấn Độ xích lại gần Nga khi chiến dịch quân sự ở Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm ngoái. New Delhi cho biết họ bảo vệ lợi ích của mình trong việc mua dầu của Nga và đã thúc đẩy giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột. Bộ trưởng Quốc phòng Nga, ông Sergei Shoigu nói trong cuộc họp của SCO rằng mục đích thực sự của phương Tây ở Ukraine là đánh bại Nga về mặt chiến lược, gây ra mối đe dọa đối với Trung Quốc và duy trì vị thế độc quyền của mình. Ở Brazil, Tổng thống Luiz Inácio Lula da Silva đã chính thức công nhận 6 vùng lãnh thổ của người bản địa vào hôm thứ Sáu ngày 28 tháng 4 nhằm thực hiện lời hứa của ông trong chiến dịch tranh cử. Ông từng cam kết sẽ đảo ngược chính sách của người tiền nhiệm thuộc phe cực hữu, ông Jair Bolsonaro, người đã có phát biểu rằng dân bản địa ở Brazil có quá nhiều đất đai. Sự công nhận là rất quan trọng để bảo vệ các vùng đất của người dân bản địa khỏi sự xâm lấn ngày càng gia tăng, gây ra bởi hoạt động canh tác và sự xâm chiếm không ngừng của những người khai thác vàng và lâm tặc trong khu rừng nhiệt đới Amazon. Đó là những lãnh thổ đầu tiên được nhà nước chính thức công nhận kể từ năm 2016, do sự công nhận vào năm 2018 đã bị hủy bỏ sau đó bởi tòa án. Ông Lula đã ký công nhận các chức danh tại một cuộc họp thường niên ở Brasilia, bao gồm các đại diện của 1 triệu người bản địa ở Brazil. Trại vùng đất tự do là một sự kiện kéo dài 5 ngày với âm nhạc, khiêu vũ và thực phẩm trong những chiếc lều được dựng lên trên những bãi cỏ ở thủ đô. Ông Brownie đã đội một chiếc mũ lông chim màu xanh, đen và đỏ lên đầu ông Lula, giữa tiếng reo hò, cổ vũ của đám đông. Ông Brownie chính là một lãnh đạo người bản địa đã trở thành nhân vật tiêu biểu của thế giới vào những năm 1990 nhờ vào chiến dịch bảo vệ môi trường cùng với ông Sting, một ca nhạc sĩ người Anh. Các nhà lãnh đạo bản địa kêu gọi ông Lula đẩy nhanh việc công nhận khoảng 300 lãnh thổ bản địa đã được quy hoạch, nhưng đã phải chờ đợi nhiều năm để được chính thức công nhận. Cựu Tổng thống Bolsonaro, người được hậu thuẫn bởi ngành nông nghiệp Brazil, đã công khai tuyên bố sẽ không bao giờ cho phép bảo tồn thêm 1 cm nào nữa, vì cho rằng người bản địa có quá nhiều đất trong khi dân số lại quá ít. Khoảng 300 nhóm dân tộc thiểu số hiện đang sinh sống trên 730 vùng lãnh thổ trên khắp Brazil, chủ yếu ở khu rừng nhiệt đới Amazon, chiếm tổng cộng 13% diện tích cả nước. Tuy nhiên, chỉ có 434 vùng được chính thức công nhận. Các đại diện khu vực nông nghiệp tại Quốc hội hiện đang kêu gọi thông qua luật quy định ngày kết thúc cho các vùng đất bảo tồn không được sử dụng vào thời điểm hiến pháp hiện tại của Brazil được ban hành vào năm 1988. Quá thời hạn đó sẽ khiến hàng chục nghìn người bản địa mất quyền sở hữu đất đai mà họ được dành cho. Không có sự bảo vệ của nhà nước, các cộng đồng người bản địa có nguy cơ bị xâm chiếm bởi bọn lâm tặc và những kẻ khai thác vàng bất hợp pháp, một vấn nạn bùng nổ dưới thời ông Bolsonaro. Ông Lula đã thành lập Bộ Người Bản Địa vào ngày đầu tiên nhậm chức vào tháng 1 năm 2023 và chỉ định bà Sonia Guajajara làm Bộ trưởng. Bà là lãnh đạo của tổ chức bảo trợ người bản địa APIB. Ông Torres Jäger, người đứng đầu tổ chức phi chính phủ về môi trường Rainforest Foundation Norway cho biết, bằng cách giữ lời hứa của mình, ông Lula đang cho thế giới thấy rằng ông có ý định tăng cường quyền lợi của người bản địa và bảo vệ rừng. Các tin tức nổi bật trong lĩnh vực văn hóa và không gian. Thưa quý vị,
phi hành gia của NASA, ông Stephen Bowen, và phi hành gia của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, ông Sultan Al-Neyadi, đã mạo hiểm ra ngoài trạm vũ trụ quốc tế ISS trong 6 tiếng rưỡi làm việc bên ngoài không gian vào hôm thứ Sáu ngày 28 tháng 4 để chuẩn bị cho việc lắp đặt hệ thống phát điện của trạm. Các phi hành gia đã ra khỏi cửa khóa khí Quest của nhà ga để chuẩn bị cho việc lắp đặt các mảng năng lượng mặt trời đã được nâng cấp. Ông Bowen và ông Al-Neyadi đã chuẩn bị sẵn sàng để lắp đặt các thiết bị anten băng tần S vào bên trong trạm vũ trụ. Hoạt động bên ngoài không gian là một phần của chuỗi hoạt động tăng cường các kênh năng lượng của trạm, với các mảng năng lượng mặt trời. Cho đến nay, 4 trong số các mảng mới đã được lắp đặt và 2 mảng bổ sung sẽ được gắn vào các nền tảng đã lắp đặt trong các chuyến làm việc ngoài không gian trong tương lai. Sau khi 2 mảng này được chuyển đến vào năm nay, nhờ vào dịch vụ tiếp tế thương mại lần thứ 28 của SpaceX dành cho NASA. NASA đã đưa tin trên trang web của họ rằng hoạt động ngoài không gian 86 của Hoa Kỳ là hoạt động ngoài không gian lần thứ 8 của ông Bowen và là chuyến đầu tiên của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Ông Al-Neyadi đã đến trạm vũ trụ quốc tế vào ngày 2 tháng 3, nằm trong sứ mệnh của phi hành đoàn 6 của SpaceX liên kết với NASA. Thưa quý vị, tên của huyền thoại bóng đá người Brazil, Pelé, vừa được thêm vào ấn phẩm mới nhất của một từ điển tiếng Bồ Đào Nha, như một tính từ để mô tả một người nào đó có ưu thế không ai sánh bằng. Michaelis, một trong những từ điển nổi tiếng nhất Brazil, đã thêm tên của Pelé sau khi một bản đề nghị do quỹ Pelé đề ra thu thập được hơn 125.000 chữ ký nhằm tôn vinh tầm ảnh hưởng của Pelé trong thể thao cũng như các lĩnh vực xã hội của Brazil bằng ngôn ngữ. Trong từ điển, Pelé được định nghĩa là một người nào đó phi thường hoặc có phẩm chất, giá trị và sự vượt trội không ai sánh bằng, giống như Pelé, biệt danh của Edson Arantes do Nascimento, sinh năm 1940, mất năm 2022, vận động viên xuất chúng, độc nhất vô nhị và vĩ đại nhất mọi thời đại. Ví dụ, anh ấy là Pelé của môn thể thao bóng rổ, hay cô ấy là Pelé của môn quần vợt. Pelé là cầu thủ duy nhất trên thế giới sở hữu 3 danh hiệu vô địch World Cup, được vinh danh là vận động viên bóng đá giỏi nhất lịch sử. Trong sự nghiệp kéo dài 2 thập kỷ, ông đã ghi số bàn thắng kỷ lục 1.281 bàn dưới màu áo quốc gia và câu lạc bộ. Ông qua đời ở tuổi 82 tại thành phố Sao Paulo, Brazil vào tháng 12 năm ngoái, sau thời gian chống chọi căn bệnh ung thư ruột kết. Ở Anh hôm 28 tháng 4, Cung điện Buckingham đã công bố bức ảnh mới của vua Charles đệ Tam và vợ Vương hậu Camilla trước thềm lễ đăng quang. Những bức ảnh được chụp tại phòng Blue Drawing của Cung điện Buckingham bởi nhiếp ảnh gia Hugo Bernal, người từng chụp ảnh cưới cho vợ chồng vua Charles vào năm 2005 và Thái tử William vào năm 2011. Trong bức ảnh, nhà vua mặc bộ vest thương hiệu Ardesson and Shepherd và sơ mi của nhà Turnbull and Asher. Ông ngồi trên chiếc ghế bành bọc lụa và gỗ mạ vàng có từ năm 1828. Phía sau ông là bức chân dung của ông cố vua George V được vẽ bởi họa sĩ Luc Fars. Trong khi đó, bức ảnh của Vương hậu Camilla được chụp với khung cảnh và bố cục tương tự. Vợ của vua Charles mặc chiếc váy màu xanh lam do Fiona Clare thiết kế. Bà đeo bông tai hình giọt nước bằng ngọc trai của cố nữ hoàng Elizabeth cùng chiếc vòng cổ ngọc trai từ bộ sưu tập riêng của bà. Bức ảnh mới của vợ chồng vua Charles là một phần trong chuỗi các hoạt động truyền thông của cung điện Buckingham trước lễ đăng quang ở tu viện Westminster vào ngày 6 tháng 5. Thái tử William và Vương phi Kate sẽ kỷ niệm 12 năm ngày cưới vào ngày 29 tháng 4. Cặp đôi gặp nhau vào tháng 9 năm 2001 tại Đại học St. Andrews ở Scotland, nơi cháu trai đầu của cố nữ hoàng Elizabeth đệ nhị theo học 4 năm chuyên ngành lịch sử nghệ thuật. Họ cùng tốt nghiệp vào tháng 6 năm 2005. Đến tháng 11 năm 2010, sau gần một thập kỷ yêu nhau, William và Kate thông báo đính hôn và làm lễ kết hôn vào ngày 24 tháng 4, một năm sau đó. Hơn 1 triệu người đã đổ về tu viện Westminster, London để chứng kiến đám cưới cổ tích của cặp đôi.
trong khi hơn 2 tỷ người trên thế giới đã theo dõi hôn lễ thế kỷ này qua sóng truyền hình trực tiếp ở 180 quốc gia. Sau 12 năm chung sống, thân vương và vương phi xứ Wales có 3 người con, gồm 2 con trai là hoàng tử George 9 tuổi và Louis 5 tuổi, cùng con gái công chúa Charlotte 7 tuổi. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.